Hãy nhìn tôi, đừng nhìn màn hình. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ về cách mài kim hàn Wolfram sẽ ảnh hưởng đến mối hàn như thế nào. Bạn hãy kiểm tra kim hàn của mình ngay. Tôi sẽ cho bạn thấy tất cả những kinh nghiệm mà chúng tôi đã đúc kết được từ các lớp dạy hàn tích. Ngay bây giờ, các bạn hãy xem video này để biết cách mài kim hàn cho hiệu quả tốt nhất. Only on this episode of the Fabrication Series. Hãy bắt đầu với 4 đoạn kim hàn Wolfram màu tím, kích thước 2,4mm và dài 57mm, độ dài đều nhau và chưa được mài. Tôi cho một cái vào máy khoan độ dài còn lại bằng khoảng 2 ngón tay. Tôi sẽ mài bằng máy mài đá để bàn, vừa mài vừa xoay cho bạn xem. Chúng tôi sử dụng đồng hồ để theo dõi. Khi mài đồng hồ màu đỏ, mài xong đồng hồ chuyển sang màu xanh. Chúng ta sẽ biết chính xác thời gian mài kim. Nó đang sắc hơn. Tôi đã dừng lại khi đồng hồ báo chưa đến 14 giây. Cái kim thứ hai tôi mượn một máy mài chuyên nghiệp chuyên mài kim hàn. Tôi sẽ không sử dụng khoan, chỉ cần đưa kim vào máy, nó sẽ mài bằng lưỡi kim cương. Chỉ mất hơn 31 giây để mài sắc kim hàn. Giờ đặt cái kim thứ hai xuống. Người ta thường nói rằng phải mài bằng dụng cụ chuyên nghiệp. Cái thứ ba tôi sẽ thử mài bằng máy mài tay giáp xếp. Một số bạn sẽ nói cái này thô, giáp sẽ làm xước kim hàn. Nhưng bạn đừng lo lắng về vẻ ngoài xấu xí của nó. Chỉ cần 20 giây để mài nó trở nên sắc nét. Và cuối cùng, chúng ta thường mài bằng đá cắt đĩa. Nói thật với các bạn là tôi đã mài quá nhiều kim hàn bằng cái máy này. Nó đã rất mòn, vì vậy tôi chỉ sử dụng một góc. Đĩa này có độ nhám 36 grit và thực sự không đùa được, chỉ mất chưa đến 5 giây đã mài sắc nét. Có lẽ đó là cách nhanh nhất mà tôi biết. Và bây giờ, chúng ta sẽ xem từng cái một, từ trái qua phải. Cái thứ nhất, mài bằng máy mài đá để bàn. Cái thứ hai, mài bằng máy chuyên mài kim hàn. Cái thứ ba, mài bằng giáp xếp. Và cái thứ tư, bằng đá cắt đĩa. Đầu tiên, chúng ta xem xét kỹ kim mài bằng máy mài đá để bàn. Kim rất sắc nhọn, trên nó có màu xanh đậm, đúng màu Wolfram. Cái thứ hai, mài bằng máy chuyên mài kim hàn, rất mịn, đầu hơi tù, không có màu. Cái thứ ba, mài bằng giáp xếp, hơi cùn và hầu như không có màu xanh Wolfram. Cuối cùng là mài bằng đĩa đá cắt, có đường mài xoắn ốc rất đẹp, gọn gàng và có màu xanh Wolfram. Và bây giờ tôi sẽ bật máy lên để hàn. Tôi thiết lập hàn một chiều và đặt bộ hẹn giờ tắt đúng 5 giây. Set my spot timer, toggle over to the menu for the spot timer control. I'm going to go exactly 5 seconds. Điều gì sẽ xảy ra khi tôi đặt cường độ dòng điện ở mức thấp 10A và bật công tắc xuống hàn đúng 5 giây nó sẽ tắt. I'm going to push the pedal, it's going to fire off exactly 5 seconds. Để đảm bảo không có sự khác biệt trong quá trình hàn, chúng ta xếp kim hàn thành hàng ngang theo thứ tự và kích hoạt bằng một công tắc. Và bây giờ chúng ta cùng phân tích. Cách đầu tiên ở bên trái với máy mài đá để bàn, tôi xem xét rất cẩn thận mối hàn không có tiêu điểm.
tia hổ quang ổn định nhưng nó không tập trung vào vị trí hàn và gây ra cháy xung quanh mối hàn. Nó không thực sự được như mong đợi. Vết thứ hai, do máy chuyên mài kim hàn khá thú vị. Tôi không nghĩ kim hàn gùn nhưng lại cho mối hàn hoàn hảo. 15-20 thousandths of an inch blunt and not to a almost perfect point. Bạn hãy xem lại video. Có một vòng cung hổ quang giúp tia lửa tập trung vào mối hàn. It did not focus immediately. It kind of wandered a little bit, but as soon as it did focus, the result on it, mối hàn rất chính xác làm nóng chảy inox. Maybe even melt or penetrate into the actual metal. I mean, vùng ảnh hưởng nhiệt xung quanh nó cũng rất nhỏ. But the heat affected zone around it is also very minimal as well. Now we compare that to the flat disc. Vết thứ ba là mài bằng giác xếp, kim đẹp mịn. Không sắc nhọn, có thể nói là nó hơi cùn. Tia hổ quang không tập trung vào mối hàn, chỉ tạo ra một vòng tròn nhiệt. Và cuối cùng là kim hàn bằng đá cắt đĩa. Bạn sẽ không mất 1 phút để kiểm tra lại số hàn của bạn. Có một vòng cung hổ quang bao phủ bên trên mối hàn. Điều này rất thú vị, nó giúp cho tia lửa tập trung làm nóng chảy inox, gần giống như kim hàn được mài từ máy mài chuyên nghiệp. Ngoại trừ là mất nhiều thời gian hơn để hàn và vòng cung tia hổ quang hơi cao. Tôi cá là kim hàn Wolfram được mài bằng nĩa đá cắt với hình xoắn ốc sẽ tương đương như mài bằng máy mài kim hàn chuyên dụng. Nhưng với dòng điện 10 A, nó thực sự khó khăn với nhiều máy hàn. Vì vậy, tôi sẽ tăng lên 100 A và cài đặt tất cả cùng một dòng điện, cùng đốt kim hàn trong vòng 5 giây. Và kết quả rất thú vị. Đầu tiên bên trái là mối hàn mài bằng máy mài đá để bàn. Ngay lập tức, tia hổ quang phóng ra và để lại một vết cháy màu xám. Mối hàn vón cục trông như được hàn 2 lần. Nó thực sự hơi lem nhem. Nhưng chúng tôi không di chuyển nó trong vòng 5 giây. Và bây giờ, chúng ta sang mối hàn thứ hai, kim mài bằng máy chuyên dụng. Mối hàn có một chấm trắng đẹp, sắc nét, chỉ có một ít xỉn màu. Mối hàn thứ ba, mài bằng giác xếp hơi vón cục. Có một vết cháy xung quanh mối hàn. Looks like it was good, looks like it was ready to go, and then we come around to the disc sander yet again. Và cuối cùng là mối hàn bằng nĩa đá cắt. Chúng ta sẽ thấy nó rất giống với mối hàn kim mài bằng máy chuyên nghiệp. Mối hàn trắng đẹp, chúng đều có vòng cung hổ quang bảo vệ trên tia lửa hàn, và cả hai đều có chiều dài cung tròn cao hơn so với bình thường. Or the disc sander grind, they both had a little bit higher than normal arc length on them, while the other two. Một số mẹo nhỏ cho bạn tiết kiệm kim hàn. Khi bạn làm nghề, bạn sẽ sử dụng rất nhiều kim hàn. Nếu bạn muốn tiết kiệm kim hàn, khi bạn mài kim hàn, hãy chặt kim hàn ra làm 3 đoạn. Bây giờ, một hộp kim hàn sẽ biến thành 3 hộp. Bạn sẽ hàn được lâu hơn. Khi chúng hỏng, bạn có thể mài tất cả chúng cùng một lúc. Bởi vì công việc hàn rất vất vả, vì vậy hãy chặt một kim hàn ra làm 3 đoạn.